Chào anh em thợ máy và các bạn nhé. Trước màn hình là chiếc xe 82. Chuẩn bị chia sẻ với các bạn cái bệnh này nó rất là quan trọng các bạn nhé. Sửa đi sửa lại nhiều khi cũng không được đâu các bạn nhé. Mời các bạn chú ý theo dõi video. Hiện tại chiếc xe này là chúng tôi không dám đè nổi lên nữa các bạn nhé. Chúng tôi kiểm tra và chúng tôi đã kết luận ở khu bên này không, xe này đang đi là tự nhiên nó dừng lại các bạn nhé. Đang đi bình thường tự nhiên dừng lại chết khự lại luôn. Và qua chẩn đoán thì chúng tôi kết luận là khu vực bên này các bạn nhé. Và tôi sẽ tháo ra để xem nó bị làm sao và cách xử lý như thế nào. Cái trường hợp này rất nhiều xe bị các bạn nhé. Cái trường hợp nó bị như này quá là nhiều xe bị rồi. Nào quay gần đây. Đây các bạn nhìn nhé. Tháo ra thì cái vô lăng nó dính luôn vào cái chỗ điện này rồi. Có nghĩa là nó sẽ đây, ở quay gần ở chỗ này, quay gần đây. Đây là cái đầu trục biên là nó có ốc bắt đây. Tại sao tháo ra nó lại tùn luôn đây? Có nghĩa là con ốc tụt chắc chắn nó sẽ nằm trong này các bạn nhé. Đấy, cái trường hợp này rất nguy hiểm. Thì đây các bạn nhé, tôi vừa tháo cái lốc điện ra xong đây và cái vô lăng nó dính luôn đây rồi. Đấy, bây giờ đây quay ở đây các bạn nhìn. Đấy, không thấy có ốc ở đâu nhá. Quay vào đây xem. Đấy, đây có cái chốt với viên bi, cái chốt cá vô lăng này các bạn nhé. Cái viên bi và trong này không có ốc. Và đây các bạn nhìn này, khi mà vô lăng tuột ra là nó đánh hỏng mất cuộn nổ rồi các bạn nhé. Cái cuộn nổ, cái trường hợp như này nguy hiểm là một là thay hết cái này, tiếp theo là các bạn thay cả cục này mới luôn. Tại sao lại thay cả cục này mới? Bởi vì đây là vô lăng gen bắt như là bắt ngược các bạn nhé. Bình thường là nó phải bắt từ đây vào, nhưng đây là nó là vô lăng gen ngược các bạn hiểu chưa? Bắt ngược thì vô lăng nó úp như này không các bạn nhé. Vô lăng úp này khi mà cái con ốc này nó lỏng ra, nó trôi ra, nó sẽ đập vào đây, nó đánh nát những cái cuộn này. Bây giờ đẹp nhất là các bạn thay cả cái vô lăng này luôn, cả bát đề và thay cả cái này luôn. Tại vì cái này nó hỏng mất rồi. Cái trường hợp hôm nay là như vậy. Còn đây là ốc, là tôi thử vào không thấy có ốc các bạn nhé, không thấy dấu hiệu có ốc gì luôn. Nhắc lại với các bạn lần nữa là không biết là do thợ nào sửa tôi không biết, nhưng đến đây tôi tháo ra tôi thấy như thế này. Và chủ xe có thể là đang đi tốc độ cũng khá là nhanh các bạn nhé, tự nhiên chết khự lại bánh dê luôn, xe không đạp nữa và không đẹp nữa. Tháo ra thì nó như thế này các bạn nhé, không có ốc bắt hãm vô lăng các bạn nhé, không có con ốc nào bắt hãm vô lăng cả, nòng đen cũng không có luôn. Và nó quật vô lăng, quật làm hỏng luôn cái cuộn điện này. Bây giờ cách xử lý là các bạn thay cuộn điện này khác. Nếu như các bạn không muốn thay cái này thì các bạn siết lại cái này cho chắc chắn để các bạn đã vào. Thì tốt nhất là các bạn tham gia với chủ xe là thay luôn cái vô lăng này và bát đè này, thay cái này và sử dụng ok bảo hành luôn các bạn nhé. Đấy là cái trường hợp hôm nay tôi chia sẻ video cũng ngắn thôi, là chiếc xe đang đi tự dừng chết máy, xăng có, điện có, tất cả mọi thứ đầy đủ. Nó là do con vô lăng này không có ốc bắt hãm đây các bạn, dẫn đến là hỏng hết, phải thay hết các bạn nhé. Đấy. Còn rất nhiều clip nữa tôi sẽ chia sẻ với các bạn. Bạn nào mà chưa đăng ký kênh thì nhanh chóng vào đăng ký kênh để các bạn xem những video tiếp theo thì tôi chia sẻ các bạn nhé. Clip của chúng tôi xin tạm dừng tại đây. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ các bạn nhé.